chào các bạn đã trở lại với chương trình Q&A cuộc sống tại Phần Lan kỳ này. Thì trong kỳ này thì mình có một số cái câu hỏi được đọc ở trên các phần bình luận ở trong các video trên kênh của mình. Thì mình xoay quanh về những cái chủ đề về đi học, về ba mẹ, về thu nhập vì làm thêm. Welcome to Life in Every Country Channel. Câu hỏi đầu tiên đó là đi du học mang ba mẹ qua theo được không vậy anh? Cảm ơn anh. Rồi thì ở tại Phần Lan á, thì sẽ khác một số nước khác là bây giờ không còn cái chương trình gọi là bảo lãnh ba mẹ qua theo diện đoàn tụ nữa, bởi vì ở bên Phần Lan đang bị già hóa dân số rất là nhiều và hệ thống y tế bên đây cũng đang bị quá tải, dẫn đến là người ta không muốn là bảo lãnh người lớn tuổi qua nữa để mà giải quyết cái bài toán già hóa dân số trước. Nên là họ chỉ ưu tiên những người nào trong độ tuổi lao động nè và những cái trẻ em học trung học phổ thông để tạo ra một cái lớp lao động kế cận trong tương lai. Cho nên là nếu mà bạn muốn bảo lãnh ba mẹ qua đó thì bắt buộc bạn phải nên đi làm, có một cái hợp đồng dài hạn, rồi hoặc là bạn phải có cái visa dài hạn. Mà đã có visa dài hạn thì bạn cũng phải đi làm để có hợp đồng lao động dài hạn, thì từ đó thì bạn mới có thể bảo lãnh ba mẹ qua khoảng 6 tháng để mà chơi bên đây. Rồi 6 tháng mùa xuân, hạ và thu rất là đẹp và ấm áp ở bên đây, thì để ba mẹ có thể tận hưởng được cái không khí bên đây. Còn mùa đông lạnh á, thì ba mẹ về Việt Nam để mà có thể đón Tết và mùa xuân ở tại Việt Nam thì nó cũng là một cái hợp lý. Thì cái việc đó là của tương lai, cho nên là bạn đi thì bạn phải hy sinh khoảng đâu đó 4-5 năm đầu. Còn sau này bạn muốn là bảo lãnh ba mẹ qua để chăm sóc thì chỉ có cái phương án đó, hoặc là bạn phải đi về Việt Nam trong 6 tháng như vậy. Rồi cái câu hỏi thứ hai, con đi học và ba mẹ có đi theo được hay không? Thì theo mình biết á, là ở cái chương trình dành cho các bạn trung học phổ thông để mà có thể đến Phần Lan này du học thông qua một cái công ty nào đó, mà các bé không thể tự đi một mình, và ba mẹ cũng không thể đi theo để mà lo chăm sóc cho các bé. Cho nên là chỉ có một cái cách thôi, đó là ví dụ các bé đi học hôm nay, chi phí các bé thì mình hỏi mọi người nói nó dao động khoảng 700 đến 800 euro một tháng dành cho bé. Thì đó cũng là cái chi phí mà dành cho một bạn du học sinh sống tại bên Phần Lan, và chỉ cần khoảng 600 euro một tháng thôi là đã sống đủ rồi. Còn bé thì cũng có được ăn miễn phí ở trường, học miễn phí hết tất tần tật rồi, được lãnh thêm cái tiền cao la chính tự động nữa, dẫn đến là bé chỉ phát sinh tiền ăn ở nhà và buổi chiều thôi, hoặc ăn sáng, ăn buổi chiều, rồi mua sắm quần áo cho bé thôi. Thì cái khoản tiền mà dành cho bé cũng không có phát sinh bao nhiêu cả, dẫn đến nếu mà các bạn có điều kiện, có khả năng á, thì các bạn có thể thi vào một cái trường đại học ở bên đây, hoặc là bạn đã có học đại học ở Việt Nam rồi, bạn muốn học thạc sĩ ở bên đây thì bạn có thể thi qua, bạn học trong vòng 2 năm gì đó. Thì bạn có 2 năm đó, hoặc là 3 năm rưỡi 4 năm bạn học đại học á, thì bạn lo được cho con của bạn đi một, mà bạn đi 2 người nhưng mà bạn chỉ tốn một chi phí thôi. Thì đó là cái cách mà bạn có thể đi theo để lo được cho con của bạn thôi. Hoặc là bạn phải đi xin theo kiểu là visa du lịch, nhưng mà đi xin visa du lịch vào châu Âu thì cũng khá là khó, cũng không đơn giản, nhưng mà thời gian thì cũng chỉ tính bằng vài tháng thôi, nhưng cũng không phải ở lâu được. Rồi cái câu hỏi tiếp theo đó là 40 đến 50 tuổi có đi du học được không anh? Ở bên Phần Lan này á, thì chỉ cần trên 18 tuổi là mình có thể thi vào trường đại học được rồi. Còn về độ tuổi mà tối đa là bao nhiêu á, thì mình không thấy ở đâu có quy định hết. Và mình thấy ở trong lớp học á, có những cô chú mà chắc phải hơn 60 tuổi rồi, già hơn thầy giáo cô giáo nữa, vẫn ngồi học bình thường. Tại vì đây là một quốc gia khuyến học và học miễn phí, cho nên là bạn có khả năng, anh chị hay gì đó có khả năng mà thi đậu vào trường đại học thì mình cứ tham gia mình học thôi, chứ không có cần phải lo lắng về cái độ tuổi giới hạn ở tại bên Phần Lan này. Cái câu hỏi thứ tư đó là đi học đại học và học nghề có làm thêm được không anh? Rồi ở tới bên Phần Lan này thì người ta vẫn cho du học sinh đi làm thêm bình thường, và người ta có giới hạn lại là 30 giờ trong một tuần, dẫn đến là cái thu nhập của các bạn nó cũng sẽ không có cao để mà bạn một mình bạn đi làm bạn có thể nuôi được cả gia đình. Chỉ có thể là làm thêm được một ít thôi. Nhưng mà để làm thêm được mà bạn đi theo kiểu dạng gia đình đó thì nó lại khó nữa, thì mình sẽ chia sẻ ở câu hỏi tiếp ở bên dưới nữa. Còn trong câu hỏi này á, nếu mà các bạn đi một mình á, theo dạng du học sinh á, thì rất là ok, tại vì bạn đi làm mà thu nhập thu về đâu đó từ 800 đến 1.000 mấy đó là dư sức để bạn có thể trang trải cuộc sống ở đây rồi. Và bạn có 3 tháng hè thì bạn có thể làm thả ra, bạn kiếm về từ 7.000 cho đến 10.000 euro trong vòng 3 tháng hè là vẫn có khả thi, thì dẫn đến bạn có đủ tiền để đóng tiền học phí cho bạn trong một năm ở đây luôn rồi đó. Rồi đi du học bạn theo gia đình có làm thêm được hay không anh? Đó, đó là cái câu hỏi nối tiếp ở bên trên. Thì khi mà đi du học bạn mang theo gia đình á, thì bạn sẽ có bị nhiều cái gánh nặng hơn là một bạn đi du học sinh. Và nó còn phụ thuộc vào cái việc á, là bạn có xin được cái công việc mà có thời gian ngắn không, 4 tiếng, 5 tiếng vào buổi tối hay không nữa. Tại vì ban ngày á, là một người
đứng đơn chính á, là đi học đại học rồi, một người còn lại là đi học tiếng rồi, thì cái thời gian đi làm chỉ còn vào buổi tối thôi. Nhưng mà khi mà bạn đã làm buổi tối rồi đó, thì cái năng lượng của bạn nó cũng sẽ bị đốt cháy rất là nhiều, tại vì đi học á, xong bạn về bạn đi rước con, rồi bạn mới đi làm. Rồi tối về nữa bạn không có sức để bạn có thể học bài tiếp và sáng bạn phải đi làm tiếp nữa. Còn người còn lại ở nhà đó là phải có thể là đi rước con phụ bạn cũng có nè, rồi về lo cơm nước cho các con, tắm rửa cho các con nè, rồi, giặt quần áo nè, rồi dọn dẹp nhà cửa nè, rồi còn học bài, làm bài tập ở trên trường nữa nè, nó rất là nhiều. Cho nên là nếu như vậy thì gia đình bạn phải cố gắng rất là nhiều và bạn phải đi tìm được những công việc nào chỉ làm thêm được buổi tối thôi, thì cái điều nó hỏi nhiều cái điều kiện bạn mới có thể đi làm thêm được. Và để mà có thể làm thêm được mà nhiều việc làm thêm á, thì bắt buộc bạn phải ở những cái, thành phố lớn, thành phố có đông dân cư và có khách du lịch nhiều thì bạn mới có thể, xin được cái việc làm thêm dễ dàng hơn. Nhưng mà ở thành phố lớn á, thì bạn lại bị cái chi phí cuộc sống của bạn nó đội lên, chi phí thuê nhà nó cao nè, chi phí, nhiều cái chi phí rồi bạn phải chi ra rồi bạn phải ăn uống nhiều hơn, do họ có, nhiều cái dịch vụ hơn thì mình phải chi tiền nhiều hơn, dẫn đến là, bạn có một người đi làm thêm thôi nhưng mà bạn phải nuôi tới 3 4 người còn lại nữa. Ờ, nên là bạn phải bạn phải suy nghĩ cái việc là nên làm thêm, nên là chọn thành phố đông dân cư và chi phí lớn để mà đi làm thêm, hay là ở cái thành phố trung bình nhỏ chi phí thấp, và có thể là cố gắng tài chính trong vòng 2 năm thì không phải đi làm thêm mà tập trung hoàn toàn vào việc học cho nó tốt. Thì khi học xong 2 năm á, thì 1 năm rưỡi đến 2 năm là học về, tiếng Phần Lan thì bạn có thể, đi xin việc được rồi. Thì bạn đi xin việc được thì lúc đó bạn có thể có cái thu nhập tốt hơn làm thêm nhiều và bạn làm toàn thời gian được 8 tiếng, tạo cho bạn thu nhập ok, bạn có thể cover được cả gia đình của các bạn. Thì lựa chọn đó nó sẽ, hay hơn. Nhưng mà nếu bạn không tài chính thì bắt buộc rồi, còn có thể thì bạn nên. Còn chi phí một tháng bên đây bao nhiêu? Nếu mà ở một thành phố trung bình bình á, như mình vừa có chia sẻ ở trong video trước á, về video khoảng 44 hay gì đó, 45 á, là, khoảng, đâu đó là 34-35 triệu cho một gia đình 4 người tại thành phố trung bình. Thành phố của mình là cũng thuộc dạng đông dân ở cái khu vực Đông Nam rồi, chứ thành phố một trong 5 thành phố lớn ở khu vực Đông Nam rồi đó. Nhưng mà nó không không phải là thành phố lớn so với những cái, giống như là Helsinki, Vantaa, Espoo, Tampere, Turku. Đó là những cái thành phố, khá lớn, đông khách du lịch, thì chi phí, sống ở những thành phố đó nó sẽ cao hơn, đắt đỏ hơn. Rồi bạn cứ nhân thôi, 4 người, cho 1.300 một tháng, bạn nhân cho 24 tháng thì bạn sẽ biết được cái khoản tiền đó, cộng với 2 năm học đại học, cho 4 năm học đại học luôn, là bạn sẽ biết được cái số tiền mà gia đình của bạn cần phải chuẩn bị, trong vòng 2 năm đó, để mà mình có thể, tập trung hoàn toàn vào cái việc mà học thì nó sẽ tốt hơn trong tương lai. Ở bên đây là quốc gia khuyến học, mà mình qua đây á mà mình không muốn học cái gì hết, mình muốn đi làm ngay thì thiệt thòi cho mình trong tương lai thôi, mình khó có thể đi xin được những công việc khác theo mong muốn của mình và có thể mức lương cao hơn. Rồi cái câu hỏi tiếp theo đó là đi học tiếng Phần tại TEOFIT thì có lãnh tiền, và lãnh được bao nhiêu vậy anh? Rồi thì trong cái video, lúc hồi đầu á, mình có chia sẻ về làm những cái, thủ tục để mà xin đi học tiếng á, thì trong đó mình cũng có nói mọi người đó là khi mình làm thủ tục thì mình sẽ có thể được, lãnh tiền, đi học từ việc đó. Thì cái việc này là có và mọi người vẫn đang lãnh hàng tháng. Nhưng mà cái số tiền cụ thể bao nhiêu á, thì mình không thể chia sẻ cụ thể cho các bạn được, và mình sẽ để cái đường link đó nằm ở phần mô tả, các bạn thể đọc thêm về cái mức mà người ta quy định, nó đâu đó rơi vô khoảng, 700 cho đến 900 hay gì đó. Đó là điều kiện lý tưởng nha, là bạn không có một cái thu nhập nào cả, bạn không có làm việc gì thêm cả và bạn chỉ đi học thôi đó. Còn bạn phải trải qua nè, là bạn phải khai báo với bên TE về cái việc mà bạn, có doanh nghiệp ở Việt Nam hay không, bạn có đi làm hay không, rồi bạn có làm online hay không, bạn có làm việc gì ở tại bên Phần Lan hay không. Nhiều cái điều kiện lắm, thì họ mới xét ra là bạn có thu nhập hay không. Và nếu mà bạn khai mà không trung thực á, có thể bạn lãnh được tiền này, nhưng mà sau này họ phát hiện ra, họ sẽ truy lãnh lại cái số tiền này của các bạn, hoặc họ không gia hạn visa và họ mời bạn về nước. Cho nên là mình có sao mình khai vậy, ở quốc gia này là người ta cần sự thành thật, trung thực, người ta sống trên cái niềm tin, cho nên mình không phải vì cái khoản tiền nho nhỏ mà mình cứ khai gian dối để mình được cái số tiền đó. Rồi thì khi mà bạn đủ điều kiện hay gì đó thì bạn có thể lãnh được cái khoản tiền này, còn hoặc là bạn không đủ điều kiện vì thủ tục giấy tờ của bạn gặp rắc rối, hay là bạn, có thu nhập gì đó, thì cái này chỉ có bạn mới biết được thôi, tại vì trường hợp cụ thể của từng người. Và bên TE họ quyết xong họ đưa qua Kela, họ kiểm tra, họ quyết lại một lần nữa, lúc đó bạn mới biết được chính xác là bạn có tiền hay không. Cho nên bạn không nên đưa cái khoản tiền này vào cái khoản tiền dự phòng chi phí sinh hoạt tại bên Phần Lan, nó rất là rủi ro cho các bạn trong tương lai. Bạn hãy xem cái khoản tiền này, đó là khoản tiền có thể gọi là dự
phòng trong tương lai nè, mua sắm một cái vấn đề gì trong tương lai nè, hoặc là đi du lịch trong tương lai, hoặc là về Việt Nam trong tương lai. Đó là cái khoản tiền kế hoạch trong tương lai thì nó sẽ tốt hơn cho các bạn. Các bạn không nên đưa nó vào cái gọi là tiền hàng tháng. Như vậy thì khá rủi ro. Rồi cái câu hỏi kế tiếp nữa đó là bé đi vào mùa đông ở một mình thì có bị trầm cảm hay không? Và trẻ em ở tại Phần Lan thì có bị trầm cảm hay không? Rồi thì cái chương trình Fitness Future này đó thì theo mình hỏi về chú mình ở bên đây á, thì chú nói đó là có khá là nhiều cái trường trung học phổ thông đang bị thiếu học sinh, dẫn đến là chuẩn bị sắp đóng cửa, nên là người ta muốn tổ chức cái chương trình này để mà thu hút những cái bạn trung học phổ thông ở các nước vào học để bổ sung thêm cái nguồn lực trong tương lai và không có phải đóng cửa những cái trường học này, nó lãng phí cái nguồn tài nguyên có sẵn của đất nước. Dẫn đến là mới có cái chương trình fitness này đó, và các bé đi qua đây đi du học á, thì thường sẽ được ở chung với nhau, và các bé thường lựa chọn những cái trường nào có nhiều bạn người Việt á, thì chơi với nhau vào mùa đông thì sẽ ít bị trầm cảm. Rồi ba mẹ thường xuyên gọi điện nói chuyện, nói những điều vui vẻ cho các bé, thì các bé cảm thấy cuộc sống có năng lượng thì sẽ không có bị trầm cảm vào mùa đông. Mùa đông bị trầm cảm là bởi vì bạn suy nghĩ nhiều, bạn không đi ra ngoài đường nè, rồi bạn không gặp ánh nắng mặt trời nè. Những yếu tố đó nó làm cho bạn bị trầm cảm thôi. Còn những cái bạn trẻ em á, thì có bị trầm cảm hay không thì mình thấy thì chắc không đâu. Tại vì mình thấy các đứa trẻ vào mùa đông rất là thích đi ra ngoài chơi, nhọc tuyết, chạy nhảy, cho nên là năng lượng trong người của các bé rất là nhiều, dẫn đến là các bé khó mà bị trầm cảm, và các bé nó không có suy nghĩ nhiều quá, nó sống rất là đơn giản. Ok các bạn, thì đó là 7 cái câu hỏi trong cái tuần này mình lọc ra được ở trên kênh để mà chia sẻ với các bạn, để giúp các bạn có thể hiểu hơn về đất nước Phần Lan, và giúp cho các bạn có những cái sự chuẩn bị cho tương lai nếu mà có kế hoạch đến Phần Lan. Nên là các bạn thấy video mình hay thì cho mình một like và chia sẻ đến những người bạn bè nào quan tâm để mà hiểu hơn về đất nước Phần Lan, giúp cho video và kênh của mình được lan tỏa nhiều hơn, để mình có nhiều cái động lực để mà chia sẻ về cái đất nước Phần Lan này. Cảm ơn cả nhà, thì hẹn gặp lại cả nhà ở những video tiếp theo nhé. See you again. Let's like, subscribe and ring the bell to follow us.